Xin chào mọi người, mình là Cá Rô. Hôm nay mình sẽ cùng với các bạn đến thăm xứ Đoài, một vùng đất cổ của Việt Nam, là nơi tọa lạc của Tứ Cung từ những năm đầu công nguyên. Một trong Tứ Cung đó là Đền Và, hay còn gọi là Đông Cung. Đây là nơi được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia vào năm 1964. Nếu như đi du lịch Hà Nội, bạn nhất định không nên bỏ qua điểm đến ở ngoại ô Hà Nội rất thú vị và có giá trị lịch sử này. Nằm cách trung tâm Hà Nội 50 km, ngôi đền nằm trên đồi và được bao quanh bởi một rừng cây gỗ lim cổ thụ cùng những cánh đồng với không khí trong lành, tươi mát quanh năm. Đây là di tích có quy mô lớn nhất trong gần 200 di tích lịch sử ở thôn Đoài. Theo thuyết phong thủy, khu đồi có hình dáng con rùa đang bơi về phía mặt trời mọc. Ở bia Vân Già, Đông Trấn Cung Ký dựng ở đầu hồi hai bên nhà tiền tế. Năm Tự Đức thứ 36, 1883 thì đền Và đã có từ thời Việt Nam đang thuộc ách đô hộ của nhà Đường. Lúc ấy là khu đền nhỏ nhưng rất linh ứng. Đền thờ thần núi Tản Viên, vị thần đứng đầu trong 4 vị thánh bất tử của dân tộc Việt Nam, cùng với Trừ Đồng Tử, Thánh Gióng, Mẫu Liễu Hạnh. Thánh Tản Viên tương truyền là con rể của vua Hùng thứ 18. Đây là vị anh hùng đã chiến thắng thiên tai, bão lũ, đem lại cuộc sống bình yên cho người dân. Ông đã hướng dẫn người dân cách đối phó với lũ lụt, chống hạn hán, cứu mùa màng, tạo ra lửa và truyền dạy cho người dân những kiến thức về văn hóa, nghệ thuật dân gian. Chắc mọi người còn nhớ câu chuyện cổ tích Việt Nam. Ông chính là Sơn Tinh, một trong hai ứng cử viên trong cuộc tranh tài kén rể của vua Hùng thứ 18 và đã giành chiến thắng để cưới công chúa Ngọc Hoa. Đền Và nằm trong quần thể có khuôn viên rộng tới 8.000 m², mang đậm lối kiến trúc cổ phương Đông. Bên cạnh đền là những công trình kiến trúc nổi bật như Nghi Môn, Lầu Cô Chín, Dân Long Hóa, Gác Chuông, Gác Trống, Tả Hữu Mạc, Nhà Tiền Tế, Thượng Điện, Hậu Cung, Nhà Kho, Nhà Kiệu, vân vân. Đây là những công trình được xây dựng từ những nguyên vật liệu quý hiếm như gỗ lim, gạch đá ong, gạch bát tràng, ngói mũi di. Trong đền có trang trí những đồ vật giá trị như bộ tứ linh, long ly quy phục, tứ quý, tùng cúc trúc mai và những bức khảm chạm khắc nổi khéo léo, tinh tế bởi những nghệ nhân tài hoa của thôn Đoài. Hàng năm vào ngày 14 đến ngày 17 tháng Giêng âm lịch, tại đền Và lại diễn ra lễ hội mùa xuân, và cứ 3 năm một lần thì lại diễn ra một lễ hội chính với quy mô lớn. Sau Nghi Môn là gác trống, gác chuông được dựng hai bên và sát ngay cổng Nghi Môn, với kiến trúc tương tự nhau, kiểu trồng diêm tám mái, mô phỏng theo gác trống, gác chuông ở chùa Thầy. Cũng có dáng dấp của Khuê Văn Các trong Quốc Tử Giám. Tường bao quanh đền Và được xây hai lớp theo cách thức thượng thu hạ thạch, chính giữa nền đất. Trong dân gian lưu truyền rằng đá ong xây tường được lấy từ đồi Vông, thôn Vân Gia, hay còn gọi là xóm rắn.
Trong đền có rất nhiều những cây cổ thụ rất là lớn, với tuổi đời lên đến hàng trăm năm tuổi. Quý giá nhất là rừng cây gỗ lim bao quanh đền. Phía trước đền Và là lầu Cô Chín. Đây là ngôi đền thờ rất linh thiêng. Phía trước ban thờ lầu Cô Chín có một giếng nước. Xung quanh thành giếng được kè bởi gạch đá ong. Nước giếng rất trong và mát lạnh. Người dân đến đền làm lễ thường tới lầu Cô Chín và xin nước giếng này về. Phía trước lầu Cô Chín là một hồ nhỏ, nhìn ra cánh đồng lúa xanh mát. Đây là cánh đồng bao quanh khu rừng gỗ lim và đồi Và, nơi có đền Và, tạo thành một khu biệt lập giống như một ốc đảo xanh mát. Lối dẫn vào đền Và, người dân bán rất là nhiều các sản vật địa phương. Trong đó có các loại nông sản như là trứng gà. Trứng gà ở đây thì nhiều vô kể, và những quả trứng với đủ loại kích cỡ, những quả trứng nhỏ nhỏ xinh xinh. Sản vật địa phương ở đây cũng rất phong phú. Ở đây có một loại bánh rất là nổi tiếng, đó là bánh tẻ Sơn Tây. Bánh tẻ được làm từ bột gạo, ở trong có nhân thịt và nấm tai mèo. Khi ăn cùng với tương ớt, có hương vị rất là đặc trưng. Ngoài ra thì còn có các loại bánh như là bánh sắn của Phú Thọ, rồi các loại đặc sản cơm lam. Rời đền Và, mình đến một ngôi chùa nằm ở thôn Tây Ninh, xã Sơn Đông, thị xã Sơn Tây. Ngôi chùa cách Hà Nội 45 km. Trước đây có tên gọi là Phổ Liêu Tự, hay còn gọi là Chùa Treo, tọa lạc tại vùng quê Sơn Tây bình dị. Chùa có niên đại lịch sử từ nửa đầu thế kỷ thứ 16. Sau bao thay đổi của thời cuộc, chùa đã bị phá hủy hoàn toàn. Chùa đã trải qua nhiều giai đoạn trùng tu, phục dựng nhờ sự đóng góp của nhân dân và Phật tử. Năm 2003, trụ trì Đại đức Thích Đạo Thịnh đã đẩy mạnh công tác tu bổ và mở rộng quy mô chùa nhằm đáp ứng nhu cầu tu học của tăng ni và các tín đồ Phật. Cổ Liêu Tự ngày nay có tên gọi là chùa Khai Nguyên. Ngôi chùa sở hữu bức đại tượng Phật lớn nhất Đông Nam Á, với chiều cao 72 m và nhiều công trình kiến trúc quy mô. Từ xa xa, cách 1-2 km, chúng ta đã có thể nhìn thấy bức đại tượng Phật A Di Đà mờ mờ ảo ảo trong khói sương. Ngoài bức đại tượng Phật được nhiều tín đồ chú ý, chùa Khai Nguyên còn là nơi lưu giữ nhiều di vật có giá trị, như những tấm bia đá có niên hiệu Cảnh Hưng thứ 19 và Gia Long thứ 14, một quả chuông đồng niên hiệu Tự Đức thứ 22. Trong gian tam bảo của chùa có 1975 pho tượng Phật lớn nhỏ, trong đó có những bức tượng Phật được chế tác từ những vật liệu quý như ngọc bích, đồng. Nổi bật nhất trong khuôn viên chùa
là bức tượng Phật A-di-đà, biểu tượng vì hòa bình, với đường kính lên tới 1.200 mét vuông. Bức tượng Phật uy nghiêm trong tư thế kiết già, gương mặt toát lên vẻ từ bi, trí tuệ. Trên tay trái của Đức Phật là một đóa sen hồng chớm nở, tay phải ở tư thế giáo hóa thủ ấn. Giữa hai lòng bàn tay của Đức Phật là hình bánh xe Pháp Luân, thể hiện những triết lý sâu xa của Phật giáo. Phần đế của bức tượng là một bông sen khổng lồ có 3 lớp gồm 56 cánh hoa. Bên trong pho tượng có 13 tầng, trong đó 12 tầng được bố trí để du khách tham quan điện thờ Bồ Tát. Tầng cuối cùng, tầng âm, được xây dựng thành lục đạo luân hồi, gồm nhiều cõi như thiên đường, Atula, ngạ quỷ, vân vân. Lục đạo luân hồi kể cho người tham quan câu chuyện về các kiếp luân hồi, câu chuyện về chuyển kiếp của số phận con người, giúp chúng ta học hỏi được những bài học về quy luật luân hồi, quy luật nhân quả và cách tu thân để tích đức. Khu vực mô phỏng địa ngục được xây dựng với đầy đủ các yếu tố đặc trưng như vách núi đá, hang động, đầm lầy, dòng sông lửa và các sinh vật khát máu, thể hiện đầy sự đau khổ của cõi địa ngục. Nơi đây sẽ đưa du khách vào cuộc hành trình khám phá và trải nghiệm một phần của thế giới địa ngục theo quan niệm của Phật giáo. Việc mô phỏng địa ngục tại khu vực này cũng được coi là một phương tiện giáo dục đặc biệt để giúp người tham quan có thể tìm hiểu và khám phá thêm về tâm linh Phật giáo. Đồng thời đây cũng là một hoạt động giải trí khá là thú vị, độc đáo cho du khách khi đến tham quan chùa. Những hình ảnh về cõi địa ngục ở nơi đây có vẻ rất là rùng rợn, nhưng cũng có tính giáo dục rất là cao. Nhất là những cái bài học về đạo hiếu, tính trung thực, đạo làm người và những cái quy luật về nhân quả của kiếp người được phản ánh rất là đầy đủ và sinh động qua những cái hình ảnh mô phỏng. Để có thể tham quan hết toàn bộ không gian của khu vực tái hiện địa ngục ở nơi đây, du khách cũng phải mất ít nhất là 20 đến 30 phút đồng hồ đi bộ. Đối với những người mà muốn trải nghiệm cảm giác rùng rợn thì nơi đây thực sự là rất là phù hợp. Mặc dù những cái hình ảnh tái hiện cảnh địa ngục ở nơi đây nhìn rất là khủng khiếp và có phần là rùng rợn, tuy nhiên là cái tính giáo dục đối với cái hành vi của con người thì lại có thể lại rất là hiệu quả. Thì nếu như mà người
người ta biết trước rằng là những cái việc làm tội lỗi và ác độc của mình sẽ phải chịu cái hậu quả như thế nào, thì có lẽ là con người cũng sẽ bớt đi những cái hành vi độc ác, những cái hành vi tội lỗi và vi phạm pháp luật. Kết thúc chuyến tham quan cõi địa ngục thì ta đến một cái không gian nơi mà con người sám hối và cải tà quy chính. Trong khuôn viên của chùa có rất nhiều cảnh quan rất là đẹp, với nhiều công trình kiến trúc quy mô như Đại Hùng Bảo Điện, Tháp Báo Ân, Vãng Sinh Đường, Thư viện, và độc đáo nhất là mô hình một ngôi chùa một cột nằm giữa ao phóng sinh rộng lớn. Ngoài ra thì trong khu vực của chùa Khai Nguyên cũng còn có các công trình như là nhà pháp hội, gác chuông, rồi vườn hoa, vườn tượng La Hán. Ở đây có rất nhiều bức tượng La Hán với đủ các tư thế, biểu cảm rất là sinh động. Tất cả các công trình ở trong chùa Khai Nguyên đều thể hiện sự trau chuốt tỉ mỉ và một cái tư duy rất là khai mở của Phật giáo. Rời chùa Khai Nguyên thì mình đã đến một cái điểm nghỉ dưỡng ở giữa vùng rừng núi của tỉnh Hòa Bình, một nơi mà cách Hà Nội khoảng tầm 65 km. Đây là khu resort có tên là Skyview, một khu nghỉ dưỡng nằm trên núi tại xóm Gò Bùi, xã Dân Hòa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình. Một quần thể villa tiện ích giữa bồng bềnh xưa.